kan cita-cita chồng anh ấy kiệt cân dữ lắm nhở anh chị về miền nấu đấy phải để bữa cơm nó đi phải hay là cái cắt chu đần đà không có à những cái bậc cái này chọc bừa rồi khoai khom ơi cái móc làm mới chưa nữa chắc trời ơi à chắc trời ơi hồi đấy à nấu ra mong buôn mà thay bờ sana ti apa mana ti sana đây chơi cho người bình thường ngặt đâu như không chơi bình thường không không sana hả